Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ lắp ráp mô hình bằng gỗ chủ đề xe bán bánh mì thời xưa cho mọi người xem nha. Mong mọi người ủng hộ like, nếu thích góp ý bình luận dưới video để mình hoàn thiện thêm nha. Chúc mọi người xem video thư giãn và một ngày vui vẻ. Trong lúc xem mình lắp ráp, cùng mình quay ngược thời gian tìm hiểu về bánh mì Sài Gòn, thức quà vô giá theo dòng thời gian nha. Một trong những nếp sống bình dị được người Sài Gòn lưu giữ bao đời này có lẽ chính là những chiếc bánh mì thơm giòn có thể thấy ở bất cứ đâu trên phố. Theo thời gian, bánh mì không còn xa lạ với người dân Việt Nam nữa, nhưng đối với Sài Gòn, bánh mì vẫn luôn là thức quà vô giá sâu trong tiềm thức mỗi người. Ổ bánh mì nóng hổi mới ra lò còn thơm mùi bột mì nướng, giòn rụm, vàng ươm, ruột trắng mịn và xốp đã xuất hiện từ những năm đầu chống Pháp. Mỗi khi mở chiếc bao bố ra, mùi thơm đầy kích thích của bánh mì làm mọi người xung quanh khó cưỡng lại được. Hương vị đặc trưng ấy giữa lòng đô thị yên bình lại càng trở nên đậm đà hơn, khiến ai đã từng thưởng thức sẽ khó lòng quên được. Bánh mì thức quà xưa cũ của Sài Gòn. Bánh mì theo chân người Pháp đến địa điểm đầu tiên ở Việt Nam là Sài Gòn, xuống lục tỉnh Nam Kỳ, ra miền Bắc và rộng khắp cả nước. Thời điểm đó, bánh mì Sài Gòn được xem là món quà quý đầy tình cảm mà người ở xa đều mua mang về. Ở khắp các con phố Sài Gòn, bến xe xa cảng miền Đông hay miền Tây đều đông đúc xe bán bánh mì, những người đội thúng đến tận cửa xe bán bánh mì cho khách. Nếu có dịp đến tham quan các lò bánh mì Sài Gòn, bạn sẽ dễ dàng thấy cảnh tượng đông đúc người đứng chờ lấy bánh ở đây. Họ có thể là khách sĩ, cũng có thể là khách lẻ chỉ lấy vài ổ nhưng vẫn muốn mua trực tiếp tại lò. Ở Sài Gòn, nhiều đợt bánh mì mới ra lò trong ngày được phân phối đi khắp con đường, ngõ hẻm. Và mặc dù Sài Gòn có rất nhiều món ăn thơm ngon, thú vị khác thì bánh mì vẫn luôn là thức quà đầy phong độ và đẳng cấp được mong chờ nhất, tình cảm nhất. Nhiều năm sau khi nước nhà thống nhất, Sài Gòn rơi vào tình trạng khủng hoảng tinh thần, nền kinh tế tư nhân bị tiêu diệt, đời sống con người trở nên kiệt quệ. Trước tình trạng khẩu phần lương thực bị cắt giảm nghiêm trọng, bánh mì chính là món ăn ngon lành có tác dụng bổ sung chất ngọt, chất đường cho cơ thể. Bánh mì đặc sản khó quên của Sài Gòn. Ban đầu, khi mới du nhập vào Việt Nam, bánh mì cũng được dùng như phương Tây, ăn kèm với trứng, thịt nguội, mứt trái cây hoặc dùng kèm với súp cho bữa tối. Tuy nhiên, người dân Sài Gòn đã nhanh chóng cải tiến để hợp khẩu vị, như ăn bánh mì với phô mai, bơ mặn bretzel, rắc thêm chút đường trắng. Bánh mì chấm sữa nóng, sữa đặc, hay trét bơ chấm cà phê sữa cũng là món ăn ngon đầy bổ dưỡng được người Sài Gòn dùng hàng ngày. Sau này, cách ăn bánh mì còn được Sài Gòn hóa bằng cách kẹp một số nguyên liệu vào giữa ổ, gọi là bánh mì thịt. Hương vị đặc trưng của bánh mì thịt phản ánh thị hiếu ẩm thực và sự sáng tạo của người dân nơi đây, trở thành đặc sản được đông đảo bạn bè quốc tế ca ngợi. Phần nhân bên trong bánh mì thịt được chia làm 3 loại chính: phần thịt thịt heo, thịt gà, thịt bò hoặc trứng, cá, phần rau, dưa leo, dưa chua, hành ngò, ớt, phần gia vị muối tiêu, xì dầu, tương ớt, bơ. Sài Gòn được mệnh danh là vùng đất khai sinh ra bánh mì thịt, món ăn đường phố hết sức bình dị có thể mang theo người và thưởng thức ở mọi thời điểm trong ngày, lấy lòng nhiều đối tượng khách hàng. Bởi vậy, nếu đến Sài Gòn bạn dễ dàng bắt gặp vô số xe đẩy bánh mì thịt ở bất kỳ địa điểm, con đường nào, bất kể là sáng, trưa, chiều hay tối. Ngày nay, bánh mì Sài Gòn được phát triển muôn kiểu thiên hình, vạn trạng cả về hình thức lẫn chất lượng. Có lẽ không nơi nào có nhiều tiệm bánh mì từ bình dân đến cửa hàng sang trọng như Sài Gòn. Cũng từng ấy nguyên liệu, nhưng mỗi địa điểm bán lại mang một màu sắc rất riêng mà tin chắc rằng ai trong chúng ta cũng từng có một quán ruột của riêng mình. Sự xuất hiện của nhiều loại bánh mì gần đây cho thấy thị trường bánh mì tại Việt Nam đang ngày càng mở rộng và phát triển. Giữa hàng loạt thương hiệu như Baguette, Toast, Juice, Schneider, thì bánh mì Sài Gòn vẫn giữ được nét độc đáo không giống ai. Trải qua rất nhiều năm, chứng kiến nhiều sự kiện lịch sử của nước nhà, bánh mì Sài Gòn vẫn luôn là thức quà vô giá theo dòng thời gian mà khó ai có thể quên lãng.
mọi người đã quan tâm và theo dõi. Nếu mọi người thấy video hay và hữu ích thì đừng quên like, comment góp ý những gì mình còn thiếu sót và subscribe kênh mình ạ.